10 độ Richter, vâng các bạn không nghe nhầm đâu, đó là 10 độ Richter. Đây là một con số cực kỳ khủng khiếp. Chúng ta hãy nhìn lại một chút về các thảm họa thiên nhiên trong lịch sử. Trận động đất kinh hoàng cướp đi sinh mạng của hàng chục ngàn người ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đầu năm 2023 chỉ mạnh khoảng 7,8 độ Richter. Hay thảm họa động đất sóng thần tại Nhật Bản năm 2011, một trong những trận động đất mạnh nhất lịch sử nhân loại từng được ghi nhận, cũng chỉ dừng lại ở mức 9 độ Richter. Theo thang đo địa chấn, mỗi khi tăng thêm 1 độ, sức mạnh phá hủy của trận động đất không chỉ cộng thêm một chút mà nó tăng lên gấp 32 lần về năng lượng giải phóng. Nhưng có một công trình vẫn đứng vững, đó chính là Tử Cấm Thành hay còn gọi là Cố Cung. Chào mừng đến với câu chuyện ngày hôm nay. Trước khi chúng ta mổ xẻ những chi tiết kỹ thuật phức tạp, hãy cùng nhau nhìn lướt qua hồ sơ sinh tồn đáng kinh ngạc của quần thể kiến trúc này. Kể từ khi được Minh Thành Tổ Chu Đệ hạ lệnh khởi công xây dựng vào năm 1406 và hoàn thành vào năm 1420, Tử Cấm Thành đã trở thành trung tâm quyền lực tối cao của hai triều đại Minh và Thanh. Các ghi chép lịch sử cho thấy, trong suốt hơn 6 thế kỷ tồn tại, Bắc Kinh và các khu vực lân cận đã hứng chịu hơn 200 trận động đất với quy mô khác nhau. Trong số đó có những trận đại địa chấn kinh hoàng, điển hình là trận động đất Đường Sơn xảy ra vào năm 1976. Sức mạnh của trận động đất đó lớn đến mức nó đã cướp đi sinh mạng của hàng trăm ngàn người và san phẳng gần như toàn bộ thành phố Đường Sơn chỉ trong vài chục giây ngắn ngủi. Thế nhưng cách tâm chấn không xa, Tử Cấm Thành vẫn đứng ở đó, bình thản và uy nghi. Không có một cung điện nào bị sụp đổ và không có một tòa nhà nào bị xé toạc. Sự tồn tại kiêu hãnh này đã khiến giới khoa học và các kiến trúc sư trên toàn thế giới phải vò đầu bứt tai. Các bạn hãy lưu ý kỹ một chi tiết, nó là một quần thể hoàn toàn bằng gỗ. Trong suy nghĩ thông thường của chúng ta ngày nay, để chống lại được động đất, người ta phải dùng đến bê tông cường độ cao, lõi thép siêu cứng, hệ thống móng cọc khoan sâu hàng chục mét vào lòng đất và những bộ giảm chấn thủy lực khổng lồ. Vậy mà thời xưa, chỉ với những thân cây, những khung gỗ, họ đã tạo ra một hệ thống phòng ngự địa chấn mà ngay cả các nhà khoa học ở thế kỷ 21 cũng phải suy nghĩ đau đầu và nghiêng mình thán phục. Sự tò mò này đã thôi thúc các nhà nghiên cứu phương Tây và Trung Quốc hợp tác thực hiện một trong những thí nghiệm quy mô và tốn kém nhất trong lịch sử bảo tồn kiến trúc cổ. Họ đã dựng lại một mô hình cung điện thu nhỏ theo tỷ lệ 1:5, sao chép chính xác đến từng chi tiết nhỏ nhất cấu trúc của Tử Cấm Thành. Sau đó đặt nó lên một bàn rung địa chấn khổng lồ để mô phỏng các cường độ động đất. Bắt đầu từ mức độ nhẹ rồi tăng lên 9 độ, 9,5 độ và cuối cùng thì họ đã đẩy bàn rung lên mức cực đại là 10,1 độ Richter. Kết quả đã làm tất cả các chuyên gia có mặt ở đó phải sững sờ. Bức tường gạch xây xung quanh mô hình đã vỡ nát và sụp đổ hoàn toàn từ những cấp độ rung lắc đầu tiên. Nhưng phần khung gỗ cốt lõi của cung điện thì sao? Nó lắc lư, vặn vẹo một cách điên cuồng, phát ra những tiếng cọt kẹt kinh hoàng, nhưng tuyệt nhiên không một trụ cột nào gãy sập và không một mái nhà nào sập xuống. Khi bàn rung dừng lại, cung điện gỗ chậm chậm trở về vị trí ban đầu, tĩnh lặng như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Chìa khóa cho phép màu này nằm ở một thứ được gọi là đấu củng. Đến đây, chắc các bạn đang nóng lòng muốn biết đấu củng rốt cuộc là cái thứ ma thuật gì. Nếu bạn có dịp đến thăm các ngôi chùa cổ ở Việt Nam hay các cung điện Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, hãy thử ngẩng đầu lên và nhìn vào phần giao nhau giữa cột trụ và mái nhà, ngay dưới mái hiên. Bạn sẽ thấy một cụm những khối gỗ phức tạp đan xen vào nhau, trông giống những tổ ong hay những chùm hoa bằng gỗ khổng lồ đang dang rộng ra để đỡ lấy phần mái nhà nặng nề. Đó chính là đấu củng. Các tài liệu cổ đã ghi chép lại rằng hệ thống đấu củng này không phải đến thời nhà Minh mới xuất hiện, mà nó đã được người xưa sáng tạo và sử dụng rộng rãi tận từ thời Xuân Thu, tức là khoảng thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Trải qua hàng ngàn năm phát triển, đến thời điểm xây dựng Tử Cấm Thành, kỹ thuật đấu củng đã đạt đến mức độ hoàn mỹ tuyệt đối. Để giải thích một cách bình dân và dễ hiểu, đấu củng được cấu tạo từ hai thành phần chính. Thành phần thứ nhất gọi là đấu, nó là những khối gỗ hình vuông, đóng vai trò như những điểm tựa và những bệ đỡ. Thành phần thứ hai gọi là củng, đó là những thanh gỗ dài hình cung hoặc hình tay đòn được đặt đan chéo lên nhau. Người thợ mộc xưa sẽ xếp một khối đấu rồi gác một thanh củng lên, sau đó đặt các khối đấu lên hai đầu thanh củng, rồi lại gác các thanh củng khác dài hơn lên trên. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại, xếp chồng lên nhau thành nhiều lớp, vươn rộng dần ra phía ngoài và lên trên. Bạn hãy tưởng tượng nó giống hệt như cách chúng ta chơi xếp hình Lego vậy. Điểm mấu chốt và cũng là điều làm nên sự vi diệu của cấu trúc này, đó là toàn bộ hệ thống đấu củng khổng lồ ấy, với hàng ngàn chi tiết đan cài phức tạp, tuyệt đối không sử dụng bất kỳ một cái đinh hay là một giọt keo dán nào. Tất cả đều được liên kết với nhau bằng một kỹ thuật gọi là mộng sập.
Tức là người ta sẽ đục các lỗ rỗng trên một thanh gỗ và đẽo các mấu lồi trên thanh gỗ khác sao cho chúng ăn khớp với nhau một cách hoàn hảo đến từng mm. Vậy tại sao việc không dùng đinh sắt lại là chìa khóa để chống động đất? Thử nghĩ mà xem, khi chúng ta đóng đinh để ghép hai miếng gỗ lại với nhau, mối nối đó sẽ trở nên cực kỳ chắc chắn. Khi có một lực tác động mạnh và đột ngột như một cơn địa chấn, sự cứng nhắc đó sẽ trở thành điểm yếu chí mạng. Lực giật xé sẽ làm chiếc đinh bị uốn cong, rỉ sét hoặc tệ hơn làm nứt toác và xé rách khối gỗ tại vị trí đóng đinh, dẫn đến toàn bộ kết cấu sụp đổ chỉ trong nháy mắt. Ngược lại, vì hệ thống đấu củng chỉ là các khối gỗ lắp ghép và cài răng lược vào nhau, nên giữa chúng luôn tồn tại một khoảng hở li ti và một độ dơ nhất định. Khi mặt đất bắt đầu rung chuyển và tòa nhà bị lắc lư dữ dội, các khối gỗ trong hệ thống đấu củng sẽ không bị gãy vỡ vì chúng có không gian để xê dịch, trượt lên nhau và cọ sát vào nhau. Càng rung lắc mạnh, chúng càng trượt lên nhau và tiêu hao năng lượng. Nó đóng vai trò y hệt như hệ thống giảm xóc ở trên xe. Nó hấp thụ cú sốc, giải phóng năng lượng tàn phá và giữ cho toàn bộ phần mái nhà trên cùng hệ thống cột trụ bên dưới đều không bị đứt gãy. Tuy nhiên, nếu chỉ có đấu củng thì chưa đủ tạo nên sự bất tử của cố cung. Sự kỳ diệu của kiến trúc này là một bài toán tổng thể và bí mật tiếp theo nằm ở chính những chiếc cột trụ khổng lồ nâng đỡ toàn bộ cung điện. Nếu bây giờ chúng ta muốn xây một ngôi nhà, việc đầu tiên của chúng ta cần làm là gì? Chắc chắn là đào móng, đổ bê tông và cắm chặt phần thân cột xuống sâu vào lòng đất để đảm bảo ngôi nhà không bị gió bão thổi bay hay bị nghiêng đổ. Đây là tư duy kiến trúc cố định, gắn chặt công trình vào nền đất. Nhưng các kiến trúc sư vĩ đại thời nhà Minh lại đi ngược lại hoàn toàn với nguyên lý đó. Trong Tử Cấm Thành, tất cả các thân cột gỗ thì đều làm bằng gỗ lim hoặc gỗ nam mộc khổng lồ, cao hàng chục mét và nặng nhiều tấn. Chúng đều không hề được chôn sâu xuống đất. Thay vào đó, phần chân cột được gọt phẳng phiu và đặt tựa hoàn toàn lên những tảng đá phẳng, hình tròn hoặc hình vuông gọi là chân tảng, cũng giống như ở đình chùa tại Việt Nam. Khi một trận động đất xảy ra, mặt đất sẽ dịch chuyển ngang và giật mạnh theo nhiều hướng. Nếu chân cột được chôn chặt cứng dưới lòng đất bằng xi măng như cách làm hiện nay, lực cắt khổng lồ từ sự dịch chuyển của mặt đất sẽ truyền trực tiếp vào chân cột. Cột càng cứng, càng bị ngàm chặt thì cột càng bị dễ gãy. Bằng cách để chân cột đặt tự do trên tảng đá, khi mặt đất bên dưới rung lắc dữ dội, tảng đá cũng rung lắc theo, nhưng phần thân cột bên trên lại không bị ngàm cứng. Chân cột có thể sẽ hơi nhấc lên, trượt nhẹ trên bề mặt tảng đá hoặc khẽ nhấc gót lên giống như một người đang khiêu vũ. Để dễ hiểu hơn, chúng ta tưởng tượng mình đang đứng trên một chiếc xe buýt. Nếu chúng ta đứng thẳng, cố gồng hai chân và giữ chặt đầu gối, khi xe phanh gấp hoặc giật mạnh, chúng ta chắc chắn sẽ bị hất văng và ngã. Nhưng nếu chúng ta hơi trùng đầu gối xuống, thả lỏng cơ thể, cơ bắp nhún nhảy theo nhịp xóc của xe, mặt sàn xe trượt đi đâu thì chân và hông chúng ta cũng uốn lượn theo đó. Chúng ta sẽ giữ được thăng bằng rất tốt. Những chiếc cột trong Tử Cấm Thành cũng hoạt động theo cơ chế y hệt như vậy. Nếu chân cột cứ đặt hờ trên mặt đá như vậy, cộng thêm với việc khớp nối không dùng đinh thì chống được động đất rồi. Nhưng nếu gặp bão thì sao? Chả lẽ nó không thổi bay luôn cả cung điện đi? Đáp án cho câu hỏi này chính là phần mái nhà rực rỡ và vô cùng nặng nề của Tử Cấm Thành. Khác với những mái nhà lợp ngói mỏng và nhẹ của người dân, cấu trúc mái của các cung điện như là Điện Thái Hòa, Điện Trung Hòa được thiết kế cực kỳ đồ sộ và nó rất nặng. Đối với kiến trúc hiện đại, việc dồn một tải trọng khủng khiếp như vậy lên phần đỉnh của một công trình là điều cấm kỵ vì nó làm công trình rất dễ bị lật nhào khi có dao động. Nhưng đối với hệ thống khung gỗ của người xưa, trọng lượng khổng lồ này lại đóng vai trò như một chiếc chặn giấy vĩ đại. Toàn bộ sức nặng hàng ngàn tấn đó sẽ men theo hệ thống đấu củng truyền thẳng xuống các cột trụ đứng. Lực đè nén tạo ra một áp lực khổng lồ, ép chặt phần thân cột vát phẳng xuống các tảng đá và chân đế, gia tăng lực ma sát tĩnh lên mức tối đa. Chính sức nặng này đã khóa chặt cấu trúc, khiến cho các thân cột gỗ vốn chỉ đặt trên đá trở nên vững như bàn thạch trước các trận cuồng phong. Quan trọng hơn, trong quá trình xảy ra động đất, khi hệ thống đấu củng bên dưới bắt đầu lắc lư và các khớp nối gỗ bắt đầu xê dịch, trọng lượng khủng khiếp từ mái nhà sẽ liên tục dội xuống, ép các khớp mộng lại với nhau. Nó giống như một bàn tay khổng lồ vô tình ép chặt các thanh gỗ, không cho chúng bung ra khỏi nhau dù bị giật lắc điên cuồng. Thí nghiệm rung lắc ở cường độ 10,1 độ Richter mà chúng ta nhắc đến ở phần đầu câu chuyện không phải là một bài kiểm tra khoa học, mà nó là một cái cúi đầu thán phục của công nghệ thế kỷ 21 trước những người thợ mộc từ 6 thế kỷ trước. Ngày nay, các kỹ sư từ Nhật Bản, Mỹ cho đến châu Âu đang miệt mài nghiên cứu chính cơ chế của đấu củng và chân cột tự do để ứng dụng vào việc xây dựng các công trình hiện đại. Những tòa tháp chọc trời ở Tokyo hay San Francisco ngày nay cũng bắt đầu sử dụng các bộ cách ly địa chấn ở chân đế và các bộ giảm chấn ma sát khổng lồ. Nếu nhìn kỹ cơ chế hoạt động, chúng chẳng khác nào những phiên bản bằng thép của hệ thống mộng sập từ thời Xuân Thu.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.